khi CCTV lần đầu công bố hình ảnh một cuộc diễn tập chiến tranh mô phỏng không chiến. Chi tiết đáng chú ý nhất không nằm ở cái tên Rafale mà ở lựa chọn của Trung Quốc, J-16. Trên bảng tác chiến, 8 chiếc J-16 được đặt vào vị trí lực lượng chủ công, đối diện 6 tiêm kích phương Tây trong một kịch bản được thiết kế như chiến tranh thật. Điều đó cho thấy PLA không xem J-16 là phương án phụ hay giải pháp chuyển tiếp, mà là nền tảng đủ tin cậy để thử nghiệm cách đánh với đối thủ ngang cơ. Trong bối cảnh Trung Quốc đã sở hữu tiêm kích tàng hình J-20, việc J-16 vẫn xuất hiện ở trung tâm kịch bản đặt ra một câu hỏi lớn. Vì sao một tiêm kích không tàng hình lại được chọn làm xương sống cho các giả định không chiến hiện đại? Câu trả lời không nằm ở tốc độ hay hình dáng, mà ở cách PLA tổ chức chiến tranh trên không như một hệ thống tổng hợp, nơi J-16 đóng vai trò sát thương chủ lực và kiểm soát nhịp độ trận đánh. Nếu chỉ nhìn bề ngoài, J-16 dễ bị đánh giá là không còn mới trong kỷ nguyên tiêm kích tàng hình. Nhưng cách PLA sử dụng J-16 cho thấy đây không phải là một máy bay được giữ lại vì quán tính, mà là một nền tảng được tối ưu hóa để gây sát thương thực sự trong chiến tranh hiện đại. Để hiểu vì sao J-16 được đặt vào trung tâm các kịch bản đối đầu với đối thủ phương Tây, cần nhìn thẳng vào những con số và cách các con số đó được chuyển hóa thành ưu thế chiến thuật. J-16 là tiêm kích đa năng hạng nặng, 2 động cơ, 2 chỗ ngồi, phát triển từ khung thân Su-30 MKK nhưng đã được Trung Quốc tái thiết kế sâu rộng. Trọng lượng cất cánh tối đa của J-16 ước tính khoảng 35 đến 36 tấn, đặt nó vào nhóm những tiêm kích lớn nhất đang hoạt động. Kích thước lớn không chỉ để trông đáng sợ, mà cho phép J-16 mang theo tải trọng vũ khí lên tới khoảng 12 tấn, cao hơn đáng kể so với nhiều tiêm kích phương Tây cùng thời. Con số này đặc biệt quan trọng trong bối cảnh PLA theo đuổi triết lý áp đảo bằng hỏa lực trong giai đoạn đầu xung đột. Bán kính chiến đấu của J-16 được ước tính vào khoảng 1.400 đến 1.500 km khi không tiếp dầu và có thể mở rộng đáng kể nhờ khả năng tiếp dầu trên không. Điều này cho phép J-16 hoạt động sâu ngoài chuỗi đảo thứ nhất, duy trì hiện diện dài hơn và tạo áp lực liên tục lên đối phương. Trong một kịch bản xung đột cường độ cao, khả năng ở lại lâu hơn trên không đồng nghĩa với việc kiểm soát nhịp độ trận đánh. Động cơ là một trong những yếu tố từng bị nghi ngờ nhiều nhất đối với tiêm kích Trung Quốc, nhưng với J-16, vấn đề này đã được cải thiện rõ rệt. Máy bay hiện sử dụng các biến thể động cơ WS-10B hoặc WS-10C, mỗi động cơ tạo lực đẩy khoảng 13 đến 14 tấn. Dù chưa đạt mức tối ưu như các động cơ phương Tây mới nhất, độ tin cậy và tuổi thọ của WS-10 đã tăng lên đáng kể so với thế hệ trước, đủ để PLA tin tưởng triển khai J-16 với cường độ cao trong huấn luyện và tuần tra. Tuy nhiên, sự nguy hiểm thực sự của J-16 không nằm ở động cơ hay tải trọng, mà ở hệ thống cảm biến và khả năng tác chiến mạng trung tâm. J-16 được trang bị radar mảng quét điện tử chủ động, thường được các nguồn phân tích phương Tây gọi là Type 1475. Radar này được cho là có khả năng phát hiện mục tiêu trên không từ cự ly hơn 200 km trong điều kiện thuận lợi, theo dõi đồng thời hơn 20 mục tiêu và dẫn bắn cho nhiều tên lửa cùng lúc. Trong chiến tranh hiện đại, việc thấy trước vài chục giây có thể quyết định thắng bại, và radar AESA mang lại cho J-16 lợi thế đó. Bên cạnh radar, J-16 còn được tích hợp hệ thống tìm kiếm và theo dõi hồng ngoại, giúp phát hiện mục tiêu mà không cần phát xạ radar. Điều này đặc biệt quan trọng trong môi trường bị gây nhiễu mạnh, nơi việc bật radar liên tục có thể khiến máy bay bị lộ vị trí. Khi kết hợp dữ liệu từ radar, IRST và các nguồn bên ngoài như máy bay cảnh báo sớm KJ-500, J-16 không chỉ là một xạ thủ, mà là một nút trong mạng lưới cảm biến rộng lớn của PLA. Vũ khí không đối không là mảnh ghép khiến J-16 trở nên đặc biệt nguy hiểm. Tên lửa chủ lực của nó là PL-15, loại tên lửa tầm xa được ước tính có tầm bắn trên 200 km. PL-15 sử dụng radar chủ động và nhận cập nhật giữa đường, cho phép J-16 phóng tên lửa từ ngoài tầm phát hiện của nhiều đối thủ, sau đó thoát ly hoặc tiếp tục tấn công mục tiêu khác. Ở cự ly gần, J-16 mang PL-10, tên lửa hồng ngoại có khả năng cơ động cao, phù hợp cho khống chiến tầm gần nếu tình huống buộc phải xảy ra. Một yếu tố thường bị bỏ qua khi nói về J-16 là 2 chỗ ngồi. Trong khi nhiều tiêm kích hiện đại chuyển sang cấu hình 1 chỗ ngồi để giảm trọng lượng, PLA lại coi chỗ ngồi thứ hai là lợi thế trong các nhiệm vụ phức tạp. Phi công phía trước tập trung điều khiển bay và tác chiến cơ động, trong khi sĩ quan phía sau quản lý radar, tác chiến điện tử, liên kết dữ liệu và phối hợp với các nền tảng khác. Cách phân công này giúp J-16 xử lý khối lượng thông tin lớn hơn, đặc biệt trong kịch bản nhiều mối đe dọa cùng lúc như mô phỏng được CCTV hé lộ. J-16 cũng có các biến thể chuyên biệt, đáng chú ý nhất là J-16D, phiên bản tác chiến điện tử. J-16D được thiết kế để gây nhiễu radar, làm rối loạn liên kết dữ liệu và bảo vệ biên đội khỏi tên lửa đối phương. Dù không phải lúc nào cũng xuất hiện trong hình ảnh công khai, sự tồn tại của J-16D cho thấy PLA coi tác chiến điện tử là phần không thể tách rời của mọi kịch bản không chiến hiện đại. Khi J-16 thường xuất kích, rất có thể phía sau là một J-16D đang âm thầm làm suy yếu khả năng phản ứng của đối phương. Chính sự kết hợp giữa tầm hoạt động lớn, tải vũ khí nặng, radar mạnh, tên lửa tầm xa và tác chiến điện tử khiến J-16 trở thành một nền tảng mà PLA sẵn sàng đưa vào các kịch bản đối đầu với tiêm kích phương Tây. Trong diễn tập bàn giấy,
J16 không cần phải thắng trong từng pha quần vòng cận chiến. Điều Pla muốn kiểm tra là liệu J16 có đủ khả năng duy trì áp lực, bắn trước, đánh nhiều đợt và buộc đối phương phải phản ứng trong thế bị động hay không. Vì vậy, khi J16 xuất hiện ở vị trí trung tâm trong mô phỏng khâu chiến với Rafael, đó không phải là lựa chọn mang tính biểu tượng, mà là sự phản ánh niềm tin của Pla vào khả năng gây sát thương thực tế của loại tiêm kích này. J16 là công cụ để Trung Quốc chuyển ưu thế công nghệ và học thuyết thành áp lực quân sự cụ thể trên bầu trời. Nếu phần 1 cho thấy J16 nguy hiểm như một nền tảng mang hỏa lực lớn và cảm biến mạnh, thì phần 2 là nơi cần làm rõ cách Pla biến các con số đó thành ưu thế chiến thuật thực tế. Trong mọi kịch bản hiện đại mà Pla xây dựng, J16 không được kỳ vọng lao vào những màn quần vòng cận chiến kiểu cổ điển. Ngược lại, toàn bộ tư duy sử dụng J16 xoay quanh một mục tiêu, giành quyền khai hỏa trước và duy trì thế chủ động từ ngoài tầm nhìn. Pla coi không chiến hiện đại là cuộc đấu của chuỗi tác chiến, không phải của từng máy bay riêng lẻ. Chuỗi đó bắt đầu từ phát hiện mục tiêu. Trong nhiều trường hợp, J16 không phải là máy bay nhìn thấy đầu tiên. Nhiệm vụ này thường thuộc về máy bay cảnh báo sớm như KJ500 hoặc tiêm kích tàng hình J20. Khi dữ liệu mục tiêu được chia sẻ qua liên kết dữ liệu, J16 có thể tắt radar hoặc chỉ bật ở chế độ hạn chế, giảm khả năng bị phát hiện trong khi vẫn nắm được bức tranh chiến thuật tổng thể. Chính ở điểm này, J16 phát huy vai trò xạ thủ tuyến sau. Với radar AESA đủ mạnh để tiếp quản dẫn bắn ở giai đoạn cuối, J16 có thể phóng tên lửa PL-15 từ khoảng cách rất xa, đôi khi trước khi đối phương nhận thức rõ mình đã bị khóa mục tiêu. Các phân tích của phương Tây cho rằng tầm bắn danh nghĩa của PL-15 vượt quá 200 km, và ngay cả khi con số thực tế thấp hơn trong điều kiện chiến đấu, nó vẫn buộc đối phương phải phản ứng sớm, phá vỡ đội hình và tiêu tốn năng lượng cho các động tác né tránh. Trong học thuyết Pla, việc bắn tên lửa không nhằm bảo đảm tiêu diệt ngay lập tức, mục tiêu quan trọng hơn là định hình không gian tác chiến. Khi J16 phóng một loạt PL-15, đối phương buộc phải quay đầu, hạ thấp độ cao hoặc triển khai các biện pháp đối phó điện tử. Mỗi hành động đó đều làm giảm hiệu quả cảm biến và khả năng tấn công của đối phương, mở đường cho đợt tấn công tiếp theo. Đây là lý do Pla thường xây dựng kịch bản bắn, rút, bắn tiếp thay vì dồn tất cả vào một pha quyết định. Vai trò của J20 trong chuỗi này đặc biệt quan trọng. J20 với khả năng tàng hình tốt hơn, có thể tiến gần hơn tới khu vực nguy hiểm để thu thập dữ liệu và xác nhận mục tiêu. Nhưng J20 mang tải vũ khí hạn chế hơn và không được thiết kế để duy trì áp lực hỏa lực kéo dài. J16 bước vào đúng lúc đó, mang theo nhiều tên lửa hơn, duy trì sự hiện diện và biến lợi thế thông tin ban đầu thành sức ép liên tục. Trong cách nhìn của Pla, J20 và J16 không cạnh tranh vai trò, mà bổ sung cho nhau trong một cặp mở cửa, chốt hạ. Một yếu tố khác khiến J16 đặc biệt nguy hiểm trong không chiến tầm xa là tác chiến điện tử. Ngay cả khi J16 tiêu chuẩn không mang đầy đủ trang bị gây nhiễu như J16D, nó vẫn được hưởng lợi từ bong bóng điện tử do các nền tảng khác tạo ra. Trong môi trường đó, radar và liên kết dữ liệu của đối phương bị suy giảm, làm giảm xác suất phát hiện sớm và dẫn bắn chính xác. Điều này đặc biệt bất lợi cho các tiêm kích phụ thuộc nhiều vào mạng lưới hỗ trợ bên ngoài. Khi đặt J16 vào kịch bản đối đầu với Rafael, Pla không chỉ so sánh hai máy bay trên giấy. Rafael được đánh giá cao ở khả năng cảm biến và tên lửa tầm xa Meteor, nhưng hiệu quả của các hệ thống này phụ thuộc rất lớn vào môi trường điện tử và khả năng phối hợp với các nền tảng khác. Trong diễn tập bàn giấy, Pla có thể giả định các điều kiện bất lợi cho đối phương, bị gây nhiễu, thiếu hỗ trợ cảnh báo sớm, hoặc buộc phải phân tán lực lượng. Trong những điều kiện đó, J16 với tải vũ khí lớn và khả năng đánh nhiều đợt trở thành mối đe dọa khó xử lý. Điểm đáng chú ý là Pla không đặt nặng việc J16 phải thắng sạch trong từng lần chạm trán. Thay vào đó, họ quan tâm đến câu hỏi, J16 có buộc đối phương phải thay đổi kế hoạch ban đầu hay không? Nếu đối phương bị ép phải phòng thủ sớm, phải tiêu hao tên lửa để tự vệ, hoặc phải gọi thêm lực lượng hỗ trợ, thì J16 đã hoàn thành nhiệm vụ chiến thuật của mình. Trong chiến tranh hiện đại, việc làm rối loạn kế hoạch của đối phương thường quan trọng không kém việc bắn hạ mục tiêu. Một lợi thế khác của J16 trong các kịch bản kéo dài là khả năng duy trì nhịp độ. Với bán kính chiến đấu lớn và khả năng tiếp dầu, J16 có thể ở lại khu vực tác chiến lâu hơn, thực hiện nhiều vòng tấn công trong cùng một nhiệm vụ. Điều này tạo áp lực tâm lý lớn lên đối phương, đặc biệt khi họ không chắc đòn tấn công tiếp theo sẽ đến từ hướng nào và vào thời điểm nào. Chính vì vậy, khi Pla đưa J16 vào trung tâm các mô phỏng không chiến, họ đang thử nghiệm một dạng chiến tranh trên không nơi chiến thắng không đến từ một khoảnh khắc kịch tính, mà từ sự tích lũy áp lực liên tục. J16 là công cụ lý tưởng cho cách đánh này, đủ mạnh để gây sát thương, đủ bền để trụ lại và đủ linh hoạt để thích ứng với thay đổi trên chiến trường. Trong bức tranh đó, Rafael hay bất kỳ tiêm kích phương Tây nào khác không còn là đối thủ để so kè từng thông số. Chúng trở thành một biến số trong bài toán lớn hơn, nơi J16 được sử dụng để kiểm tra xem Pla có thể kiểm soát nhịp độ không chiến đến mức nào khi mọi yếu tố từ cảm biến, vũ khí đến điện tử đều được kết nối thành một hệ thống thống nhất. Nếu J16 là cơ bắp của không quân Trung Quốc trong không chiến hiện đại, thì diễn tập bàn giấy chính là bộ não quyết định cách cơ bắp đó được sử dụng.
Việc CCTV lần đầu hé lộ một phần hình ảnh mô phỏng không chiến không chỉ mang ý nghĩa tuyên truyền, mà còn phản ánh một sự thay đổi sâu sắc trong tư duy huấn luyện của Bra. Ở trung tâm của thay đổi này, J16 được dùng như nền tảng để thử nghiệm cách đánh, cách phối hợp và quan trọng nhất là cách ra quyết định trong môi trường áp lực cao. Diễn tập bàn giấy, khác với bay huấn luyện hay tập trận bắn đạn thật, cho phép Bra mô phỏng những tình huống cực đoan mà ngoài đời rất khó hoặc rất tốn kém để tái hiện. Với J16, điều này đặc biệt quan trọng, bởi giá trị của nó không nằm ở một pha không chiến đơn lẻ, mà ở việc duy trì hiệu quả trong chuỗi giao chiến phức tạp, nhiều tầng và nhiều biến số. Trong mô phỏng, Bra có thể đặt J16 vào hàng trăm kịch bản khác nhau, từ điều kiện thời tiết xấu, bị gây nhiễu nặng, cho tới tình huống mất liên kết dữ liệu hoặc bị áp đảo về số lượng ở một khu vực cụ thể. Một điểm then chốt trong các hệ thống diễn tập hiện đại của Bra là tích hợp trí tuệ nhân tạo và dữ liệu lớn. Thay vì chỉ dựa vào kinh nghiệm chủ quan của sĩ quan chỉ huy, mô hình AI có thể phân tích hàng nghìn phương án triển khai J16, tính toán xác suất thành công của từng quyết định và chỉ ra những điểm gãy trong chuỗi tác chiến. Với một tiêm kích như J16, vốn phụ thuộc nhiều vào phối hợp mạng trung tâm, việc xác định chính xác thời điểm bật radar, phóng tên lửa hay rút lui là yếu tố sống còn. Trong kịch bản J16 đối đầu Rafale được hé lộ, bảng mô phỏng không chỉ ghi rõ số lượng máy bay hai bên, mà còn có mục đe dọa với các ghi chú bổ sung. Điều này cho thấy J16 không được huấn luyện để đối phó với một đối thủ đơn lẻ, mà với một môi trường tác chiến hỗn hợp, nơi cùng lúc tồn tại nhiều mối nguy, tiêm kích đối phương, tên lửa phòng không, gây nhiễu điện tử và thậm chí là các yếu tố ngoài không gian như vệ tinh trinh sát. Trong bối cảnh đó, quyết định của chỉ huy biên đội J16 không chỉ là đánh hay rút, mà là đánh ở đâu, đánh lúc nào và đánh bao lâu. Một lợi thế lớn của diễn tập bàn giấy là khả năng lặp lại và so sánh. Bra có thể cho cùng một biên đội J16 chạy đi chạy lại một kịch bản với các biến số khác nhau, thay đổi số lượng tên lửa mang theo, thay đổi mức độ hỗ trợ điện tử, hoặc thay đổi cách đối phương phản ứng. Qua đó, họ không chỉ tìm ra phương án tối ưu, mà còn hiểu rõ những điều kiện khiến J16 trở nên kém hiệu quả. Đây là loại hiểu biết mà bay huấn luyện truyền thống rất khó mang lại. Đối với J16, diễn tập bàn giấy còn là nơi thử nghiệm vai trò của con người trong kỷ nguyên AI. Dù Bra nhấn mạnh việc tích hợp trí tuệ nhân tạo, các chuyên gia Trung Quốc cũng thừa nhận con người không thể bị loại khỏi quá trình ra quyết định chiến tranh. Trong mô phỏng, sĩ quan điều khiển J16 phải liên tục tương tác với hệ thống, chấp nhận hay bác bỏ đề xuất của AI, điều chỉnh kế hoạch khi tình huống thay đổi và chịu trách nhiệm cuối cùng cho quyết định của mình. Điều này giúp Bra đánh giá không chỉ khả năng kỹ thuật của J16 mà còn năng lực tư duy của đội ngũ chỉ huy. Một khía cạnh khác thường bị bỏ qua là tác động tâm lý và nhận thức. Khi phi công và sĩ quan quen với việc đối đầu các kịch bản mô phỏng có Rafale hay các tiêm kích phương Tây khác, họ sẽ hình thành cảm giác đã từng đánh qua. Điều này không bảo đảm chiến thắng ngoài đời, nhưng làm giảm đáng kể yếu tố bất ngờ và áp lực tâm lý trong trường hợp xung đột thực sự. J16, vì thế, không chỉ được huấn luyện như một phương tiện chiến đấu, mà còn là công cụ để Bra xây dựng sự tự tin và thói quen tác chiến trước đối thủ ngang cơ. Trong bức tranh lớn hơn, diễn tập bàn giấy với J16 phản ánh cách Bra nhìn nhận chiến tranh tương lai. Đó là cuộc chiến của hệ thống đối hệ thống, nơi máy bay chỉ là một nút trong mạng lưới rộng lớn bao gồm cảm biến, chỉ huy, điện tử và không gian. J16 được chọn làm nhân vật chính trong nhiều kịch bản vì nó đại diện cho loại nền tảng mà Bra có thể triển khai với số lượng lớn, duy trì lâu dài và tích hợp sâu vào mạng lưới này. Nếu J16 hoạt động hiệu quả trong mô phỏng, toàn bộ học thuyết phía sau nó cũng được củng cố. Việc công khai một phần diễn tập không có nghĩa Bra muốn tiết lộ bí mật chiến thuật. Thay vào đó, họ đang phát đi thông điệp rằng J16 không chỉ mạnh trên giấy, mà đã được đưa vào quy trình huấn luyện và thử nghiệm nghiêm túc ở cấp độ toàn quân. Đây là lời nhắc nhở rằng những gì diễn ra trong phòng mô phỏng hôm nay có thể định hình cách J16 được sử dụng trên bầu trời ngày mai. Cuối cùng, điều quan trọng nhất mà diễn tập bàn giấy cho thấy là Bra đang dùng J16 để trả lời một câu hỏi cốt lõi. Trong một cuộc xung đột hiện đại, liệu họ có thể kiểm soát nhịp độ, buộc đối phương phải phản ứng theo ý mình và duy trì áp lực đủ lâu để giành lợi thế chiến lược hay không? J16, với tất cả những gì nó mang theo về hỏa lực, cảm biến và khả năng phối hợp, chính là công cụ để Bra thử nghiệm câu trả lời đó trước khi bất kỳ viên đạn thật nào được bắn ra. Khi ghép lại toàn bộ bức tranh từ diễn tập bàn giấy, số liệu kỹ thuật và cách Bra đặt J16 vào trung tâm kịch bản, có thể thấy rõ một điều, J16 không phải là giải pháp tạm thời trước khi Trung Quốc hoàn toàn dựa vào tiêm kích tàng hình, mà là một trụ cột được tính toán lâu dài trong chiến tranh trên không. Sự nguy hiểm của J16 không đến từ một tính năng đơn lẻ, mà từ cách nó được tích hợp vào một hệ thống tác chiến tổng hợp, nơi mỗi ưu thế nhỏ đều được khuếch đại thông qua phối hợp và nhịp độ. Trong khi nhiều phân tích bên ngoài thường tập trung so sánh J16 với Rafale hay các tiêm kích phương Tây khác theo từng thông số, Bra lại nhìn J16 theo cách khác. Với họ, J16 là phương tiện để áp đặt thế trận, buộc đối phương phải phản ứng trong điều kiện bất lợi, khả năng mang nhiều tên lửa tầm xa, hoạt động lâu trên không. Phối hợp chặt chẽ với các nền tảng tàng hình và tác chiến điện tử khiến J16 trở thành công cụ lý tưởng để duy trì áp lực liên tục, thay vì tìm kiếm một trận quyết đấu nhanh gọn.
Diễn tập bàn giấy cho thấy Pla đang rất nghiêm túc trong việc kiểm tra giới hạn của chính mình. J16 được đưa vào các kịch bản nhiều mối đe dọa, nơi sai lầm trong quyết định chỉ huy có thể làm sụp đổ toàn bộ chuỗi tác chiến. Việc tích hợp AI và mô phỏng thời gian thực không nhằm thay thế con người, mà nhằm buộc con người phải ra quyết định tốt hơn, nhanh hơn và nhất quán hơn. Trong quá trình đó, J16 trở thành bài test cho cả máy bay, con người và học thuyết. Ở góc độ chiến lược, việc công khai hình ảnh mô phỏng J16 đối đầu với tiêm kích phương Tây mang nhiều tầng thông điệp. Với đối thủ tiềm tàng, đó là lời nhắc rằng Pla không còn huấn luyện trong môi trường giả định đơn giản, mà đang chuẩn bị cho các kịch bản phức tạp, sát thực tế và có tính hệ thống cao. Với các quốc gia đang cân nhắc mua vũ khí, đó là cách Trung Quốc ngầm khẳng định rằng tiêm kích của họ không chỉ rẻ hay nhiều, mà còn được xây dựng quanh một tư duy tác chiến hiện đại. Quan trọng hơn cả, câu chuyện về J16 cho thấy chiến tranh trên không đang thay đổi. Thắng bại không còn được quyết định bởi một khoảnh khắc quần vòng kịch tính, mà bởi khả năng duy trì áp lực, quản lý thông tin và làm chủ nhịp độ giao chiến. Trong mô hình đó, J16 là hiện thân rõ ràng cho cách Trung Quốc muốn đánh, không phô trương, không mạo hiểm, nhưng bền bỉ và có tính toán. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu hơn về cách các loại vũ khí và học thuyết quân sự đang định hình trật tự sức mạnh mới, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những hồ sơ quan trọng phía sau các động thái tưởng như chỉ mang tính diễn tập.